Chào mừng quý vị bằng hữu đã quay trở lại với Tam Quốc Luận Chiến, nơi những thanh gươm kể chuyện và những trái tim anh hùng hòa nhịp. Trong dòng chảy cuồn cuộn của lịch sử mưu lược Tam Quốc, chúng ta thường tung hô những trận đánh kinh thiên động địa, những hỏa kế thiêu cháy cả bầu trời xích bích, hay những đường gươm lấy đầu tướng giặc giữa vạn quân. Thế nhưng, có một cuộc đối đầu không tiếng gươm đao, một cuộc thương thuyết mà ở đó, kẻ chiến thắng không phải người nắm giữ thiên binh vạn mã, mà là kẻ đang ở thế tuyệt lộ. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng ngược dòng thời gian về năm Kiến An thứ 5 tại vùng đất Hạ Phi đầy gió bụi. Đó là thời điểm mà giấc mơ phục hưng Hán Thất của ba anh em Lưu, Quan, Trương dường như đã tan thành mây khói dưới gót sắt của Tạo Quân. Giữa lằn ranh sinh tử, Quan Vân Trường đã thực hiện một nước đi chấn động ngàn thu, ước pháp tam chương. Đây là một kế sách bảo toàn danh dự, một màn trình diễn của khí tiết, hay thực chất là một dương mưu đỉnh cao để tìm đường về với minh chủ? Hãy cùng chúng tôi bóc tách từng lớp sương mù của lịch sử. Hồi 1. Tuyệt lộ Hạ Phi, khí tiết nghìn cân. Bối cảnh bắt đầu khi Tào Tháo sau khi đánh bại Viên Thuật đã dồn toàn lực tấn công Từ Châu. Lưu Bị đại bại chạy sang Hà Bắc nương nhờ Viên Thiệu. Trương Phi thất tán ở Mang Đãng Sơn. Quan Vũ, người anh hùng lẻ bóng, bị vây hãm tại thành Hạ Phi với nhiệm vụ nặng nề, bảo vệ nhị vị phu nhân của Lưu Bị. Tào Tháo vốn là kẻ yêu tài hơn mạng, đã dùng kế dụ Quan Vũ ra khỏi thành rồi vây chặt trên núi Thổ Sơn. Hãy tưởng tượng cảnh tượng ấy, dưới chân núi là 10 vạn đại quân Tào vây kín như nêm cối, cờ xí rợp trời, giáo mác tua tủa. Trên đỉnh núi, một người, một ngựa xích thố, tay cầm thanh long yển nguyệt đao, bóng hình cao lớn sừng sững giữa hoàng hôn đỏ rực như máu. Đó chính là Thế, cưỡi lưng hổ, Thế tòng hổ. Lúc này, Quan Vũ đang đứng trước một nghịch lý tàn khốc của số phận. Nếu ông liều chết xông xuống, lấy máu mình để tưới lên ngọn cỏ Thổ Sơn, ông sẽ đạt được cái danh trung liệt vạn cổ. Nhưng nếu ông chết, ai sẽ bảo vệ nhị vị phu nhân? Ai sẽ giữ trọn lời thề vườn đào khi đại ca Lưu Bị vẫn chưa rõ sống chết? Cái chết lúc này là dễ dàng, nhưng sự sống mới là gánh nặng nghìn cân. Khí thế của ông vẫn khí quán cầu hồng, nhưng thâm tâm lại trĩu nặng ưu tư. Quan Vũ không sợ chết, ông chỉ sợ cái chết của mình trở thành sự phản bội đối với niềm tin của huynh trưởng. Đây chính là điểm khởi đầu cho một quyết định làm thay đổi cục diện lịch sử. Hồi 2. Thuyết khách Trương Liêu, trận chiến của Lý Lẽ. Giữa không khí đặc quãng mùi thuốc súng và cái chết ấy, một bóng người lững thững đi lên núi. Đó là Trương Liêu, Trương Văn Viễn, người bạn cũ, cũng là vị tướng mà Quan Vũ hết mực nể trọng. Đây không phải một cuộc hành thích, mà là một trận chiến của ngôn từ và lý trí. Khi Quan Vũ tuyên bố sẵn sàng chết để giữ trọn khí tiết, Trương Liêu đã không dùng tình cảm để lay chuyển, mà dùng 3 tội chết để đánh gục ý chí tự sát của Vân Trường. Tội thứ nhất, huynh đệ đã thề cùng sống cùng chết, nay Lưu Bị chưa rõ tung tích, nếu Quan Vũ chết mà Lưu Bị sau này cần giúp sức thì lấy ai tương trợ, đó là phản bội lời thề. Tội thứ hai, Lưu Bị tin cẩn giao phó nhị vị phu nhân, nếu Quan Vũ chết, hai bà không người che chở, rơi vào tay giặc, đó là thất tín. Tội thứ ba, Quan Vũ có tài kinh bang tế thế, không giúp vua giúp nước mà lại chọn cái chết vô ích trên ngọn núi hoang, đó là bất trung với đại nghĩa Hán Thất. Trương Liêu đã dùng chính cái nghĩa để bẻ gãy cái chết vì nghĩa của Quan Vũ. Những lời này như những nhát búa bổ vào tâm can của người anh hùng. Quan Vũ hiểu rằng nếu mình chết bây giờ, ông chỉ là một kẻ dũng phu. Để thực sự là một bậc đại trượng phu, ông phải chọn một con đường nhục nhã hơn, đầu hàng. Nhưng hàng như thế nào để không nhơ nhuốc, hàng như thế nào để vẫn ngẩng cao đầu? Đó chính là lúc kế ước pháp tam chương ra đời. Hồi 4. Ước pháp tam chương, bản hợp đồng kỳ lạ nhất lịch sử. Quan Vũ trầm ngâm hồi lâu rồi đưa ra 3 điều kiện mà Tào Tháo phải chấp thuận nếu muốn ông buông đao.
Đây không phải là lời van xin của một kẻ bại trận, mà là một bản dương mưu đỉnh cao để tìm đường về với minh chủ. Điều kiện thứ nhất, hàng Hán không hàng Tào. Đây là một cú đánh chính trị cực kỳ cao tay. Quan Vũ không coi mình là tù binh của Tào Tháo, ông coi mình là quan viên của triều đình nhà Hán. Lúc đó, Tào Tháo đang mượn danh thiên tử để ra lệnh. Với điều kiện này, tôn nghiêm của Quan Vũ được bảo toàn tuyệt đối. Ông không phản bội lý tưởng, ông chỉ thay đổi vị trí công tác trong cùng một hệ thống nhà Hán mà thôi. Điều kiện thứ hai, chăm sóc hai chị dâu theo đúng bổng lộc hoàng thúc. Quan Vũ yêu cầu tất cả bổng lộc của mình phải được dùng để phụng dưỡng hai vị phu nhân và không một ai được phép xâm phạm đến nơi ở của họ. Điều này khẳng định chữ tín và lòng hộ chủ kiên định của ông. Điều kiện thứ ba, biết tin Lưu Bị ở đâu sẽ đi ngay. Đây là điều kiện ngạo mạn nhất, cũng là điều kiện thể hiện cái trung can nghĩa đảm rõ rệt nhất. Ông nói thẳng với Tào Tháo, ta ở lại đây với ông chỉ là tạm thời. Khi tìm thấy đại ca, dù cách muôn trùng sông núi, ta cũng sẽ rời đi. Phân tích sâu hơn, đây chính là chiến thuật tiến khả dĩ công, thoái khả dĩ thủ. Tiến, ông có thể dùng danh nghĩa tướng nhà Hán để lập công, trả nợ ân tình cho Tào Tháo, như việc chém Nhân Lương, Văn Chú sau này. Thoái, ông đã có sẵn một giấy thông hành hợp pháp để rời đi bất cứ lúc nào mà không bị mang danh phản phúc. Quan Vũ đã dùng sự minh bạch để đổi lấy sự tự do trong tương lai. Đó là một sự minh triết bảo thân đầy bản lĩnh, dùng cái danh hàng Hán để che chắn cho cái thực hướng Lưu. Hồi năm, Tào Tháo và nước Cờ thu phục nhân tâm. Tại sao một kẻ đa nghi và thực dụng như Tào Tháo lại chấp nhận những điều kiện vô lý đến vậy? Tào Tháo cười mà rằng, tai được vân trường, lo gì thiên hạ không định. Tào Tháo không hề ngây thơ, ông tin rằng bằng tiền tài, địa vị, mỹ nữ và nhất là sự chân thành, ông có thể lay chuyển được trái tim của người anh hùng họ Quan. Tào Tháo đã thực hiện một chiến dịch tấn công tâm lý quy mô lớn. 3 ngày một tiệc nhỏ, 5 ngày một tiệc lớn, lên ngựa thưởng bạc, xuống ngựa thưởng vàng, tặng cả ngựa xích thố, bảo mã mà Quan Vũ hằng ao ước. Nhưng Tào Tháo đã lầm, ông dùng vật chất để đo lòng người, trong khi Quan Vũ dùng lòng người để đo nghĩa khí. Khi được tặng áo mới, Quan Vũ mặc áo mới vào trong, khoác áo cũ do Lưu Bị tặng ra ngoài. Khi được tặng ngựa quý, Quan Vũ quỳ lạy tạ ơn, vì có ngựa này, khi biết tin đại ca, tôi sẽ tìm đến nhanh hơn. Tào Tháo càng hậu đãi, Quan Vũ càng cảm thấy món nợ ân tình này nặng nề hơn. Nhưng cái hay của Tào Tháo là ở chỗ ông đã tạo ra một bối cảnh lịch sử mà ở đó cả kẻ đi, Quan Vũ, và người ở lại, Tào Tháo, đều trở thành những biểu tượng của sự hào hiệp. Tào Tháo chấp nhận để Quan Vũ đi sau này chính là đỉnh cao của nước Cờ thu phục nhân tâm, dù không giữ được người nhưng giữ được tiếng thơm vạn đời. Hồi năm, góc nhìn đa chiều và bài học nhân sinh. Sự kiện ước pháp Tam Chương để lại cho hậu thế một dấu hỏi lớn. Liệu Quan Vũ có thực sự trung thành, hay ông là một kẻ cơ hội biết chọn cách hàng phục khôn ngoan? Từ góc nhìn của Nho giáo, hành động của Quan Vũ là sự hóa giải tuyệt vời giữa trung và hiếu, nghĩa. Ông không chọn cái chết vô ích, vì chết là hết, chết là bỏ mặc huynh đệ. Ông chọn sự nhẫn nhục. Chữ nhẫn của Quan Vũ ở Thổ Sơn cũng vĩ đại chẳng kém gì chữ dũng của ông ở trên chiến trường. Hình ảnh thân tại Tào Doanh, tâm tại Hán đã trở thành một biểu tượng bất hủ cho sự kiên định. Trong một thế giới tam quốc đầy rẫy những kẻ phản chủ như Lã Bố hay những kẻ đổi màu như Tắc Kẻ Hoa, thì sự trung thành tuyệt đối của Quan Vũ như một ngọn hải đăng rực sáng. Nghĩa mỏng vân thiên, nghĩa cao chạm mây xanh, đó không phải là lời khen ngợi suông, đó là sự ghi nhận cho một người đã đặt danh dự lên trên sinh mạng, nhưng cũng đủ tỉnh táo để dùng trí tuệ bảo vệ những người thân yêu. Bài học nhân sinh ở đây chính là, trong nghịch cảnh, con người không chỉ cần lòng dũng cảm để chết, mà cần cả sự khôn ngoan để sống sao cho xứng đáng với đại nghĩa.
Một lời hứa tại Thổ Sơn, Quan Vũ đã giữ trọn suốt cả cuộc đời. Đó chính là nhất nặc thiên kim, một lời hứa đáng giá ngàn vàng. Kết. Kính thưa quý vị bằng hữu, sự kiện ước pháp Tam Chương không chỉ đơn thuần là một cuộc thương lượng quân sự, nó là bản tuyên ngôn về nhân cách của Quan Vân Trường. Nhờ có những ngày tháng thân tại Tào Doanh, chúng ta mới thấy được một Quan Vũ không chỉ biết chém giết, mà còn là một bậc đại trí, đại dũng, một người biết biến thất bại thành tiền đề cho một cuộc hội ngộ hào hùng nhất lịch sử, là Quá Ngũ Quan trảm lục tướng. Dù nghìn năm đã trôi qua, những tranh cãi về việc đúng sai của hành động đầu hàng vẫn còn đó, nhưng khí tiết của người anh hùng núi Thổ Sơn vẫn mãi vạn cổ lưu phương, tiếng thơm lưu truyền muôn đời. Có bài thơ rằng, gian nan bất cải chung can tính, hoạn nạn phương chi nghĩa khí tâm. Gian nan chẳng đổi lòng trung liệt, hoạn nạn mới hay dạ nghĩa tình. Cảm ơn quý vị đã cùng Tam Quốc luận chiến đi sâu vào một trong những chương hồi cảm động nhất của lịch sử. Đừng quên nhấn like, đăng ký kênh và để lại bình luận của bạn về kế ước pháp Tam Chương của Quan Vũ. Bạn nghĩ sao về hành động này? Là khôn ngoan hay là một sự thỏa hiệp? Xin chào và hẹn gặp lại trong những cuộc luận chiến tiếp theo, nơi hào khí anh hùng chưa bao giờ tắt.